Xin chào các bạn, hôm nay Trâm sẽ chia sẻ đến các bạn một món ăn, đó là món lá lốt, cuộn ốc và thịt áp chảo. Và để thực hiện món ăn này, nguyên liệu của chúng ta gồm có ốc đã luộc sơ, thịt nạc băm nhuyễn, lá lốt, cà rốt, nấm mèo và ngoài ra còn có các gia vị để ướp là tỏi, hành, tiêu, muối, bột ngọt. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện món ăn này nhé. Đầu tiên ta sẽ đi luộc ốc. Ốc này Trâm đã luộc trần sơ rồi và ta sẽ khư cái cồi ốc ra như thế này và ta sẽ bỏ cái phần ruột phía dưới.